Bạn đã bao giờ cảm thấy bị cuốn vào những trò chơi cảm xúc của phụ nữ, những lần im lặng bất ngờ, hành vi nóng lạnh hay sự thao túng tinh vi khiến bạn nghi ngờ chính mình? Đừng lo, đó không phải lỗi của bạn, nhưng bạn có trách nhiệm vượt qua. Trong video này, chúng tôi sẽ chia sẻ 10 chiến lược mạnh mẽ, lấy cảm hứng từ triết lý Khắc Kỷ, giúp bạn làm chủ tâm trí, giữ vững lòng tự trọng và trở thành người đàn ông không thể bị thao túng. Hãy sẵn sàng để khám phá con đường dẫn đến sự tự do cảm xúc và sức hút đích thực. Phần 1. Tách rời cảm xúc. Trong hành trình làm chủ bản thân, người đàn ông Khắc Kỷ hiểu rằng cảm xúc, dù mãnh liệt đến đâu, không được phép trở thành kẻ dẫn dắt. Tách rời cảm xúc không phải là phủ nhận sự tồn tại của chúng, mà là từ chối để chúng định hình hành động hay làm lung lay tâm trí. Đây là nền tảng đầu tiên, là cột trụ vững chắc giúp bạn đứng vững trước những cơn bão thử thách mà người phụ nữ, dù vô tình hay hữu ý, mang đến. Hãy hình dung một kịch bản quen thuộc, bạn đang trong một mối quan hệ, mọi thứ dường như tiến triển tốt đẹp. Những tin nhắn trao đổi đầy hào hứng, những cuộc trò chuyện kéo dài đến khuya, và ánh mắt cô ấy dường như hứa hẹn một tương lai. Rồi đột nhiên, như một cơn gió lạnh thổi qua, cô ấy rút lui. Tin nhắn thưa dần, giọng điệu trở nên xa cách, thậm chí cô ấy biến mất hoàn toàn mà không một lời giải thích. Trong khoảnh khắc ấy, tâm trí bạn rối bời. Bạn tự hỏi, mình đã làm gì sai? Có phải cô ấy không còn hứng thú? Làm sao để kéo cô ấy trở lại? Những câu hỏi này, như những con sóng dữ, cuốn bạn vào vòng xoáy của sự bất an và nghi ngờ. Đa số đàn ông, khi đối diện với tình huống này, để cảm xúc dẫn dắt, họ nhắn tin liên tục, cố gắng tìm kiếm sự chú ý, hoặc thậm chí hạ mình để mong lấy lại sự quan tâm từ cô ấy. Nhưng đây chính là cái bẫy. Trong triết lý Khắc Kỷ, chúng ta học được rằng những gì nằm ngoài tầm kiểm soát của ta như hành vi hay cảm xúc của người khác không đáng để ta đánh đổi sự bình thản của tâm hồn. Khi bạn phản ứng một cách cảm xúc, khi bạn chạy theo sự chú ý của cô ấy, bạn đã vô tình trao quyền kiểm soát cho người khác. Bạn trở thành con rối trong vở kịch mà cô ấy, dù cố ý hay không, đang đạo diễn. Người đàn ông Khắc Kỷ không rơi vào cái bẫy này. Anh ta hiểu rằng giá trị của mình không phụ thuộc vào sự công nhận từ bất kỳ ai, dù đó là người phụ nữ anh ta yêu mến. Khi cô ấy rút lui, thay vì hoảng loạn, anh ta giữ vững tâm thế bình thản. Dù cô ấy nhắn tin mỗi 5 phút hay im lặng cả tuần, tâm trí anh ta vẫn là một mặt hồ phẳng lặng, không gợn sóng. Sự tách rời cảm xúc này không phải là lạnh lùng hay vô cảm, mà là một trạng thái tự do khỏi sự phụ thuộc vào những yếu tố ngoài tầm kiểm soát. Hãy tưởng tượng bạn là một ngọn núi sừng sững giữa cơn bão. Gió có thể gào thét, mưa có thể trút xuống, nhưng ngọn núi không lung lay. Người phụ nữ, khi rút lui hay thay đổi thái độ, thường đang thử thách sức mạnh tinh thần của bạn. Cô ấy muốn xem liệu bạn có dễ dàng sụp đổ, liệu bạn có chạy theo để cầu xin sự chú ý, hay liệu bạn có để lộ sự bất an. Nếu bạn phản ứng bằng sự lo lắng hay cố gắng sửa chữa tình huống, bạn đã thất bại trong bài kiểm tra này. Nhưng nếu bạn giữ được sự điềm tĩnh, bạn không chỉ vượt qua thử thách mà còn đảo ngược tình thế. Sự bình thản của bạn khiến cô ấy tự hỏi, tại sao anh ấy không phản ứng? Tại sao anh ấy không đuổi theo? Và chính trong khoảnh khắc ấy, sức hút của bạn tăng lên gấp bội. Làm thế nào để rèn luyện sự tách rời cảm xúc? Đầu tiên, hãy nhận thức rằng cảm xúc không phải là kẻ thù, nhưng cũng không phải là người dẫn đường. Khi bạn cảm thấy sự bất an dâng trào khi cô ấy không trả lời tin nhắn hay tỏ ra lạnh nhạt, hãy dừng lại. Hít thở sâu và tự nhắc nhở, cảm xúc này chỉ là thoáng qua. Nó không định nghĩa ta. Hãy hướng sự chú ý vào những gì bạn kiểm soát được, công việc của bạn, sức khỏe của bạn, những mục tiêu dài hạn. Thay vì nhắn tin liên tục để tìm kiếm sự công nhận, hãy dành thời gian cho một buổi tập gym, đọc một cuốn sách hoặc hoàn thành một dự án cá nhân. Những hành động này không chỉ củng cố sự tự tin mà còn giúp bạn xây dựng một cuộc sống không phụ thuộc vào bất kỳ ai. Triết lý Khắc Kỷ dạy chúng ta rằng hạnh phúc thực sự đến từ bên trong, không phải từ sự chấp thuận của người khác. Khi bạn rèn luyện sự tách rời cảm xúc, bạn không chỉ trở nên bất khả xâm phạm trước những trò chơi tình cảm, mà còn xây dựng một sức mạnh nội tại khiến bạn trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Người phụ nữ, dù tinh tế đến đâu, cũng không thể cưỡng lại sức hút của một người đàn ông biết đứng vững giữa tâm bão. Sự điềm tĩnh của bạn là minh chứng cho sức mạnh, và sức mạnh trong thế giới này luôn là điều khiến trái tim rung động. Hãy nhớ rằng, tách rời cảm xúc không có nghĩa là bạn trở thành một kẻ vô cảm. Bạn vẫn có thể yêu thương, vẫn có thể trân trọng người phụ nữ bên cạnh. Nhưng tình yêu của bạn không phải là sự phụ thuộc, không phải là sự đánh đổi lòng tự trọng. Bạn yêu từ một vị thế của sức mạnh, không phải từ sự yếu đuối. Khi cô ấy nhận ra rằng hành vi của mình không thể làm lung lay bạn,
cô ấy sẽ bắt đầu nhìn bạn bằng một ánh mắt khác, ánh mắt của sự tôn trọng và khao khát. Một ví dụ thực tế, giả sử bạn đang nhắn tin với một cô gái và cô ấy đột nhiên ngừng trả lời. Trong quá khứ, có lẽ bạn sẽ sốt ruột, tự hỏi liệu mình đã nói gì sai, và thậm chí gửi thêm một tin nhắn để kiểm tra. Nhưng giờ đây, với tư duy khắc kỷ, bạn chọn cách khác. Bạn đặt điện thoại xuống, tập trung vào công việc hoặc một sở thích cá nhân. Bạn không để sự im lặng của cô ấy làm xáo trộn tâm trí. Nếu cô ấy quay lại sau vài giờ hay vài ngày, bạn đáp lại một cách bình thản, không chút trách móc hay vội vàng. Nếu cô ấy không quay lại, bạn tiếp tục cuộc sống của mình, không chút hối tiếc. Trong cả hai trường hợp, bạn đều là người chiến thắng, bởi bạn đã giữ vững sự bình thản và lòng tự trọng. Sự tách rời cảm xúc không chỉ là một kỹ năng trong mối quan hệ, mà là một nghệ thuật sống. Nó giúp bạn đối mặt với mọi khía cạnh của cuộc đời, từ những thử thách trong công việc, những xung đột trong gia đình, đến những biến cố ngoài dự đoán. Khi bạn học cách không để cảm xúc chi phối, bạn trở thành chủ nhân của chính mình. Và trong thế giới đầy biến động này, không gì mạnh mẽ hơn một người đàn ông biết làm chủ tâm trí. Hãy bắt đầu từ những bước nhỏ. Lần tới, khi bạn cảm thấy sự thôi thúc phải phản ứng trước hành vi khó hiểu của một người phụ nữ, hãy dừng lại. Hãy tự hỏi, liệu phản ứng này có làm tăng giá trị của ta? Liệu nó có giúp ta tiến gần hơn đến con người mà ta muốn trở thành? Nếu câu trả lời là không, hãy chọn sự im lặng và bình thản. Mỗi lần bạn vượt qua được cám dỗ phản ứng cảm xúc, bạn đang rèn giũa một phiên bản mạnh mẽ hơn của chính mình. Cuối cùng, hãy nhớ rằng sự tách rời cảm xúc không phải là đích đến, mà là một hành trình. Sẽ có những lúc bạn cảm thấy khó khăn, những lúc bản năng muốn lấn át lý trí. Nhưng mỗi lần bạn chọn cách giữ vững tâm thế, bạn đang tiến gần hơn đến lý tưởng của một người đàn ông khắc kỷ, người không bị thao túng bởi hoàn cảnh, không bị cuốn theo dòng chảy của cảm xúc, và luôn đứng vững như một ngọn núi trước mọi cơn bão. Và chính sự kiên định ấy sẽ khiến bạn trở thành một người đàn ông không chỉ bất khả chiến bại, mà còn là người mà mọi người phụ nữ đều khao khát được ở bên. Phần 2. Nhận diện mô hình hành vi. Trong hành trình làm chủ bản thân theo triết lý khắc kỷ, việc nhận diện mô hình hành vi là một kỹ năng tối quan trọng, giống như người thủy thủ đọc được những luồng gió trên đại dương bao la. Phụ nữ, dù vô tình hay hữu ý, thường lặp lại những hành vi nhất định trong mối quan hệ, và những hành vi này không phải là ngẫu nhiên. Chúng là dấu hiệu, là những bài kiểm tra ngầm nhằm thử thách sức mạnh tinh thần và sự tự chủ của bạn. Khi bạn học cách nhận biết và hiểu ý nghĩa của chúng, bạn biến những trò chơi cảm xúc từ một mê cung rối rắm thành một con đường rõ ràng, nơi bạn nắm quyền kiểm soát. Hãy tưởng tượng bạn đang ở giai đoạn đầu của một mối quan hệ. Một ngày, cô ấy nhắn tin không ngừng, tràn đầy sự hào hứng, kể về những kế hoạch tương lai và khiến bạn cảm thấy mình là trung tâm thế giới của cô ấy. Nhưng ngay ngày hôm sau, như thể một bức màn vô hình buông xuống, cô ấy trở nên xa cách, tin nhắn thưa thớt, giọng điệu lạnh nhạt, hoặc tệ hơn, cô ấy hoàn toàn im lặng. Hành vi nóng lạnh này, như sóng vỗ vào bờ rồi rút đi, là một trong những mô hình phổ biến nhất. Nó được thiết kế, dù cố ý hay không, để khiến bạn bối rối, để kiểm tra xem bạn có chạy theo cô ấy, có để lộ sự bất an hay không. Đa số đàn ông, khi đối diện với sự thay đổi này, rơi vào bẫy. Họ nhắn tin liên tục, hỏi han, hoặc cố gắng sửa chữa tình huống, vô tình trao quyền kiểm soát cho cô ấy. Người đàn ông khắc kỷ không để mình bị cuốn vào cơn sóng cảm xúc ấy. Anh ta quan sát như một nhà thiên văn học đọc các vì sao, và nhận ra rằng hành vi này không phải là ngẫu nhiên. Nó là một bài kiểm tra, và cách vượt qua không phải là phản ứng, mà là giữ vững sự điềm tĩnh. Khi bạn không chạy theo, không để lộ sự hoảng loạn, bạn phá vỡ kịch bản mà cô ấy mong đợi. Sự im lặng của bạn, sự tự chủ của bạn, khiến cô ấy tự hỏi, tại sao anh ấy không phản ứng? Tại sao anh ấy không đuổi theo? Chính trong khoảnh khắc ấy, quyền lực chuyển từ cô ấy sang bạn. Một mô hình khác cần chú ý là kỹ thuật breadcrumb, những mẩu vụn bánh mì cảm xúc. Đây là khi cô ấy dành cho bạn vừa đủ sự chú ý để giữ bạn quan tâm, nhưng không bao giờ thực sự cam kết. Một tin nhắn tán tỉnh vào lúc ngẫu nhiên, một lời hứa hẹn gặp gỡ nhưng không bao giờ thành hiện thực, hay những cử chỉ mơ hồ khiến bạn hy vọng. Mục đích của breadcrumb là giữ bạn ở trạng thái chờ đợi, đầu tư thời gian và cảm xúc mà không nhận lại sự đáp trả tương xứng. Đối diện với hành vi này, người đàn ông khắc kỷ không để mình bị mắc kẹt. Anh ta nhận diện mô hình và hành động với sự rõ ràng. Thay vì tiếp tục chờ đợi, anh ta đối diện trực tiếp, nhưng không phải bằng sự giận dữ hay cảm xúc. Một câu nói đơn giản như, anh không hứng thú với những cử chỉ nửa vời. Nếu em không muốn tiến xa hơn, anh tôn trọng, nhưng anh sẽ không chờ đợi mãi, đủ để đặt dấu chấm hết cho trò chơi.
Lời nói ấy không mang tính công kích mà là tuyên ngôn của lòng tự trọng. Triết lý Khắc Kỷ dạy chúng ta rằng sự hiểu biết là sức mạnh. Khi bạn nhận diện được mô hình hành vi, bạn không còn là con mồi trong trò chơi cảm xúc. Bạn trở thành người quan sát, người phân tích và cuối cùng là người quyết định. Hành vi của cô ấy, dù phức tạp đến đâu, cũng trở nên dễ đoán. Và khi bạn dự đoán được, bạn có thể hành động với sự tự tin và chủ động. Điều này không chỉ giúp bạn vượt qua những thử thách trong mối quan hệ, mà còn rèn luyện một tư duy sắc bén, áp dụng được trong mọi khía cạnh của cuộc sống. Hãy bắt đầu bằng việc quan sát mà không phán xét. Mỗi khi bạn cảm thấy bối rối trước hành vi của một người phụ nữ, hãy dừng lại và tự hỏi, đây có phải là một mô hình? Cô ấy đã từng làm điều này trước đây chưa? Ghi chú lại, dù chỉ trong tâm trí, những lần cô ấy thay đổi thái độ hay cố tình giữ khoảng cách. Khi bạn nhận ra sự lặp lại, bạn sẽ thấy trò chơi không còn đáng sợ. Nó chỉ là một chuỗi hành vi có thể dự đoán, và bạn có quyền chọn cách đáp lại hoặc không đáp lại. Sự nhận diện mô hình hành vi là bước đầu tiên để làm chủ cuộc chơi, nhưng sức mạnh thực sự nằm ở cách bạn hành động sau đó. Bằng cách giữ vững sự bình thản, bạn không chỉ vượt qua bài kiểm tra của cô ấy, mà còn khẳng định giá trị của chính mình. Trong thế giới Khắc Kỷ, lòng tự trọng là ngọn lửa không bao giờ tắt, và sự tự chủ là ánh sáng dẫn bạn qua mọi bóng tối. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo nhé. Phần 3. Đặt ranh giới sớm. Trong hành trình rèn luyện bản thân theo triết lý Khắc Kỷ, việc đặt ranh giới sớm là một biểu hiện cao quý của lòng tự trọng và sự tự chủ. Ranh giới không phải là bức tường ngăn cách bạn với người khác, mà là tuyên ngôn rõ ràng về giá trị của bạn, về những gì bạn chấp nhận và những gì bạn không cho phép. Nó giống như đường viền của một bức tranh định hình, bảo vệ và làm nổi bật ý nghĩa của tác phẩm. Trong các mối quan hệ, đặc biệt khi đối diện với những trò chơi cảm xúc, đặt ranh giới từ sớm không chỉ bảo vệ tâm hồn bạn mà còn thiết lập một nền tảng tôn trọng lẫn nhau. Hãy hình dung bạn đang bắt đầu một mối quan hệ mới. Mọi thứ có vẻ tươi sáng, nhưng rồi bạn nhận ra một số hành vi khiến bạn khó chịu. Cô ấy liên tục hủy kế hoạch vào phút cuối mà không lời giải thích, hoặc nhắn tin một cách hời hợt để bạn chờ đợi trong sự bấp bênh. Đa số đàn ông, vì sợ làm mất lòng hoặc lo rằng sự thẳng thắn sẽ đẩy cô ấy ra xa, chọn cách im lặng. Họ nhẫn nhịn, hy vọng mọi thứ sẽ tự cải thiện. Nhưng đây chính là sai lầm. Trong triết lý Khắc Kỷ, chúng ta hiểu rằng những gì ta dung túng sẽ tiếp diễn, và khi bạn không đặt ranh giới, bạn đang ngầm cho phép người khác xem nhẹ giá trị của mình. Người đàn ông Khắc Kỷ không né tránh việc thiết lập ranh giới, bởi anh ta biết rằng lòng tự trọng là ngọn lửa thiêng không thể bị dập tắt. Ranh giới không phải là sự kiểm soát hay áp đặt, mà là cách bạn tuyên bố, đây là cách tôi mong muốn được đối xử, và tôi sẽ không chấp nhận điều gì kém hơn. Ví dụ, nếu cô ấy thường xuyên hủy hẹn mà không lý do, bạn không phớt lờ hay tỏ ra dễ dãi. Thay vào đó, bạn bình tĩnh nói, anh nhận thấy em hay hủy kế hoạch vào phút chót, và anh coi trọng sự nhất quán. Nếu em không thực sự muốn gặp, anh hiểu, nhưng anh không muốn tiếp tục tình trạng này. Lời nói ấy không mang tính công kích, không chứa đựng sự giận dữ, mà là một sự khẳng định rõ ràng, xuất phát từ sự tự tin và lòng tự trọng. Việc đặt ranh giới sớm mang lại sức mạnh to lớn. Thứ nhất, nó bảo vệ năng lượng tinh thần của bạn khỏi bị hao mòn bởi những hành vi thiếu tôn trọng. Thứ hai, nó gửi một thông điệp mạnh mẽ rằng bạn là người biết giá trị của mình, và chỉ những ai sẵn sàng tôn trọng bạn mới có chỗ trong cuộc sống của bạn. Điều đáng ngạc nhiên là, trái với lo lắng của nhiều người, ranh giới không đẩy phụ nữ ra xa. Ngược lại, chúng thường khiến họ tôn trọng bạn hơn. Một người đàn ông có ranh giới rõ ràng là người đàn ông có sức mạnh, và sức mạnh ấy, trong mắt phụ nữ, là một sự cuốn hút không thể cưỡng lại. Hãy xem xét một tình huống khác. Bạn đang hẹn hò với một cô gái, và cô ấy có thói quen tán tỉnh người khác ngay trước mặt bạn, có thể để khiến bạn ghen hoặc để kiểm tra phản ứng của bạn. Đa số đàn ông sẽ phản ứng bằng cách tức giận hoặc cố gắng cạnh tranh, nhưng cả hai cách này đều xuất phát từ sự bất an. Người đàn ông Khắc Kỷ chọn cách khác. Anh ta không để cảm xúc lấn át, mà bình tĩnh kéo cô ấy sang một bên và nói, anh không chơi trò ghen tuông. Nếu em muốn chú ý đến người khác, anh tôn trọng, nhưng anh sẽ không ở lại trong tình huống này. Lời nói ấy không phải là lời đe dọa, mà là một tuyên ngôn về lòng tự trọng. Bạn đang cho cô ấy cơ hội điều chỉnh hành vi, nhưng đồng thời khẳng định rằng bạn sẵn sàng rời đi nếu ranh giới của mình bị xâm phạm. Triết lý Khắc Kỷ dạy chúng ta rằng chúng ta chỉ kiểm soát được hành động và thái độ của chính mình, không phải của người khác. Đặt ranh giới là cách bạn thực hành quyền kiểm soát ấy. Nó không phải là cố gắng thay đổi cô ấy, mà là định hình cách bạn cho phép bản thân được đối xử. Khi bạn đặt ranh giới,
Bạn tạo ra một môi trường nơi sự tôn trọng và trung thực trở thành tiêu chuẩn, thay vì những trò chơi cảm xúc và sự thao túng. Để thực hành, hãy bắt đầu bằng việc xác định những gì bạn coi là không thể chấp nhận được. Đó có thể là sự thiếu nhất quán, sự thiếu tôn trọng thời gian của bạn, hay những hành vi gây tổn thương. Khi bạn nhận ra một hành vi vượt quá giới hạn, hãy đối diện nó ngay lập tức, nhưng với sự bình tĩnh và tự tin. Đừng chờ đợi đến khi sự thất vọng tích tụ thành cơn giận, bởi lúc đó, bạn đã để cảm xúc chi phối. Hãy nhớ rằng ranh giới không chỉ là để bảo vệ bạn, mà còn là món quà bạn trao cho mối quan hệ, một cơ hội để cả hai xây dựng sự trung thực và tôn trọng. Đặt ranh giới sớm là một hành động của lòng can đảm và sự tự chủ. Nó tuyên bố rằng bạn không chỉ là một người đàn ông biết yêu thương, mà còn là một người đàn ông biết yêu thương chính mình. Trong thế giới khắc kỷ, đó là nền tảng cho một cuộc sống đầy ý nghĩa và sức mạnh. Phần 4. Giữ bình tĩnh dưới áp lực. Trong hành trình rèn giũa bản thân theo triết lý khắc kỷ, giữ bình tĩnh dưới áp lực là một nghệ thuật, là ánh thép sắc bén được tôi luyện qua những thử thách khắc nghiệt nhất. Cuộc sống, và đặc biệt là các mối quan hệ, thường mang đến những khoảnh khắc thử thách tâm trí, những tình huống được thiết kế, dù vô tình hay cố ý, để khiến bạn mất kiểm soát. Khi đối diện với những trò chơi cảm xúc, người đàn ông khắc kỷ đứng vững như một ngọn núi giữa cơn bão, bất động trước những cơn gió gào thét của sự thao túng. Sự bình tĩnh không chỉ là sức mạnh, mà còn là tuyên ngôn rằng không ai có thể làm lung lay tâm hồn bạn. Hãy tưởng tượng bạn đang ở một bữa tiệc, trò chuyện vui vẻ với người phụ nữ bạn đang hẹn hò. Đột nhiên, cô ấy bắt đầu tán tỉnh một người đàn ông khác ngay trước mặt bạn, nụ cười rạng rỡ và ánh mắt lấp lánh hướng về phía anh ta. Hoặc trong một buổi hẹn, cô ấy bất ngờ nhắc về người yêu cũ, kể lại những kỷ niệm đầy cảm xúc như thể muốn khơi dậy sự bất an trong bạn. Những hành vi này không phải ngẫu nhiên. Chúng là những mũi tên được phóng ra để kiểm tra xem bạn có dễ dàng bị cuốn vào vòng xoáy của ghen tuông, giận dữ hay bất an. Đa số đàn ông, khi đối diện với những tình huống này, rơi vào bẫy. Họ phản ứng bằng cách tranh cãi, cố gắng vượt qua đối thủ, hoặc tỏ ra khó chịu, vô tình để lộ sự yếu đuối trong tâm hồn. Người đàn ông khắc kỷ chọn một con đường khác. Anh ta hiểu rằng những hành vi này, dù gây tổn thương đến đâu, chỉ có sức mạnh nếu bạn trao cho chúng sức mạnh ấy. Khi cô ấy nhắc về người yêu cũ, thay vì cau mày hay đáp lại bằng sự bực bội, bạn mỉm cười nhẹ nhàng và nói, nghe thú vị đấy. Chắc anh ấy là một người tuyệt vời. Lời đáp ấy không mang theo sự cay đắng hay cạnh tranh, mà là sự tự tin thản nhiên, như thể bạn không bị lay động bởi bất kỳ mũi tên nào. Nếu cô ấy tán tỉnh người khác trước mặt bạn, bạn không lao vào cuộc chiến giành sự chú ý. Thay vào đó, bạn tiếp tục cuộc trò chuyện với người khác, giữ vẻ điềm tĩnh như thể hành vi của cô ấy không hề chạm đến bạn. Sự bình tĩnh này không phải là sự kìm nén, mà là sự tự do khỏi sự chi phối của cảm xúc. Triết lý khắc kỷ dạy chúng ta rằng những gì nằm ngoài tầm kiểm soát như hành động hay lời nói của người khác không đáng để ta đánh đổi sự an lạc của tâm hồn. Khi bạn giữ bình tĩnh dưới áp lực, bạn gửi đi một thông điệp mạnh mẽ, tôi không thể bị thao túng. Tôi là chủ nhân của chính mình. Sự bình tĩnh ấy làm đảo lộn kịch bản mà cô ấy mong đợi. Cô ấy có thể kỳ vọng bạn sẽ nổi giận, ghen tuông, hoặc cố gắng giành lại sự chú ý. Nhưng khi bạn không làm điều đó, bạn trở thành một bí ẩn. Bí ẩn ấy khiến cô ấy tự hỏi, tại sao anh ấy không phản ứng? Điều gì khiến anh ấy tự tin đến vậy? Và chính sự tự tin ấy là ngọn lửa thu hút mọi ánh nhìn. Làm thế nào để rèn luyện sự bình tĩnh này? Đầu tiên, hãy nhận thức rằng cảm xúc là những vị khách thoáng qua, không phải chủ nhân của bạn. Khi bạn cảm thấy sự giận dữ hay bất an dâng lên, hãy dừng lại, hít thở sâu và tự nhắc nhở, cảm xúc này không định nghĩa tôi chọn cách phản ứng. Hãy tập trung vào những gì bạn kiểm soát được, giọng điệu của bạn, ngôn ngữ cơ thể và thái độ của bạn. Thay vì để bản thân bị cuốn vào drama, hãy hướng sự chú ý vào những mục tiêu lớn hơn công việc, sức khỏe hay sự phát triển cá nhân. Mỗi lần bạn vượt qua được cám dỗ phản ứng cảm xúc, bạn đang rèn giũa một tâm trí sắc bén hơn. Hãy thực hành trong những tình huống nhỏ. Khi cô ấy chậm trả lời tin nhắn, thay vì sốt ruột, hãy để điện thoại xuống và làm việc gì đó ý nghĩa. Khi cô ấy đưa ra một bình luận khiêu khích, thay vì đáp trả ngay lập tức, hãy mỉm cười và thay đổi chủ đề. Những hành động nhỏ này tích lũy thành thói quen, biến bạn thành một người đàn ông không chỉ bình tĩnh trong mối quan hệ, mà còn trong mọi khía cạnh của cuộc sống. Giữ bình tĩnh dưới áp lực là minh chứng cho sức mạnh nội tại. Trong thế giới khắc kỷ, đó là nghệ thuật sống, nghệ thuật biến những thử thách thành cơ hội để khẳng định lòng tự trọng và sự tự chủ. Khi bạn đứng vững trước áp lực, bạn không chỉ vượt qua trò chơi cảm xúc, mà còn trở thành người đàn ông mà mọi thử thách đều phải cúi đầu. Phần 5.
tập trung vào mục tiêu dài hạn. Trong hành trình rèn luyện bản thân theo triết lý Khắc Kỷ, việc tập trung vào mục tiêu dài hạn là ngọn hải đăng dẫn lối qua những cơn sóng cảm xúc và những trò chơi tâm lý. Cuộc sống, đặc biệt trong các mối quan hệ, thường lôi kéo chúng ta vào những drama ngắn hạn, những tin nhắn không được trả lời, những hành vi khó hiểu hay những khoảnh khắc bất an. Nhưng người đàn ông Khắc Kỷ hiểu rằng giá trị thực sự của anh ta không nằm ở sự công nhận tức thời, mà ở những gì anh ta xây dựng qua thời gian. Bằng cách hướng tâm trí về những mục tiêu lớn lao, bạn không chỉ vượt qua những cám dỗ cảm xúc mà còn trở thành một người đàn ông sống với mục đích, cuốn hút bởi chính sự kiên định của mình. Hãy tưởng tượng bạn đang hẹn hò với một người phụ nữ và mọi thứ dường như tiến triển tốt đẹp. Những cuộc trò chuyện đầy hứng khởi, những kế hoạch tương lai được vẽ ra và bạn bắt đầu cảm thấy một sự gắn kết. Rồi đột nhiên, cô ấy thay đổi. Tin nhắn thưa dần, cô ấy trở nên xa cách hoặc hủy bỏ kế hoạch mà không giải thích. Trong khoảnh khắc ấy, tâm trí bạn có thể bị cuốn vào vòng xoáy của sự nghi ngờ. Bạn tự hỏi, mình đã làm gì sai? Làm sao để lấy lại sự chú ý của cô ấy? Đa số đàn ông, khi đối diện với tình huống này, sẽ cố gắng sửa chữa mối quan hệ. Họ nhắn tin nhiều hơn, trở nên quá sẵn sàng, hoặc thậm chí thay đổi bản thân để làm hài lòng cô ấy. Nhưng đây là con đường dẫn đến sự phụ thuộc và mất kiểm soát. Người đàn ông Khắc Kỷ không để mình bị cuốn vào những drama ngắn hạn ấy. Anh ta biết rằng cuộc sống của mình không được định nghĩa bởi sự chú ý của bất kỳ ai, mà bởi những gì anh ta đang xây dựng: sự nghiệp, sức khỏe và sự phát triển cá nhân. Khi cô ấy rút lui, thay vì hoảng loạn, anh ta hướng sự chú ý vào những mục tiêu dài hạn. Anh ta đến phòng gym, tập trung vào công việc hoặc dành thời gian cho những đam mê cá nhân. Hành động này không chỉ bảo vệ tâm trí khỏi sự bất an, mà còn củng cố lòng tự trọng. Bạn không cần sự công nhận từ cô ấy, bởi sự tiến bộ trong cuộc sống của bạn chính là nguồn xác nhận mạnh mẽ nhất. Triết lý Khắc Kỷ dạy chúng ta rằng hạnh phúc thực sự đến từ việc sống đúng với mục đích, không phải từ những khoảnh khắc thoáng qua của sự hài lòng. Khi bạn tập trung vào mục tiêu dài hạn, bạn trở nên ít bị ảnh hưởng bởi những biến động cảm xúc. Một tin nhắn không được trả lời không còn là thảm họa, mà chỉ là một chi tiết nhỏ trong bức tranh lớn của cuộc đời bạn. Sự độc lập cảm xúc này không chỉ giúp bạn vượt qua những trò chơi tâm lý, mà còn khiến bạn trở nên cuốn hút hơn. Một người đàn ông có mục đích, một người đàn ông đang xây dựng đế chế của riêng mình, luôn toát ra sức mạnh mà không lời nói nào có thể diễn tả. Làm thế nào để thực hành sự tập trung này? Đầu tiên, hãy xác định rõ những mục tiêu dài hạn của bạn. Đó có thể là phát triển sự nghiệp, cải thiện sức khỏe, hoặc theo đuổi một đam mê. Viết chúng ra, và mỗi ngày, dành thời gian để tiến gần hơn đến những mục tiêu ấy. Khi bạn cảm thấy bị cuốn vào drama của một mối quan hệ, hãy dừng lại và tự hỏi, việc này có giúp mình tiến gần hơn đến con người mà mình muốn trở thành không? Nếu câu trả lời là không, hãy chuyển hướng năng lượng của bạn vào những gì thực sự quan trọng. Hãy thực hành trong những tình huống cụ thể. Nếu cô ấy trở nên xa cách, thay vì nhắn tin liên tục để tìm kiếm sự chú ý, hãy dành buổi tối đó để hoàn thành một dự án công việc hoặc đọc một cuốn sách truyền cảm hứng. Nếu cô ấy hủy kế hoạch vào phút cuối, hãy biến thời gian ấy thành cơ hội để chăm sóc bản thân, một buổi tập luyện, một chuyến đi bộ, hoặc một khoảnh khắc tĩnh lặng để suy ngẫm. Những hành động này không chỉ giúp bạn giữ vững tâm trí, mà còn xây dựng một cuộc sống đáng tự hào. Tập trung vào mục tiêu dài hạn là cách bạn tuyên bố rằng cuộc sống của bạn lớn hơn bất kỳ mối quan hệ nào. Trong thế giới Khắc Kỷ, đó là con đường dẫn đến sự tự do thực sự, tự do khỏi sự phụ thuộc, tự do khỏi những trò chơi cảm xúc, và tự do để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Khi bạn sống với mục đích, bạn không chỉ vượt qua những thử thách, mà còn trở thành ngọn lửa soi sáng cho chính mình và những người xung quanh. Phần 6. Tránh trả đũa cảm xúc. Trong hành trình rèn luyện bản thân theo triết lý Khắc Kỷ, việc tránh trả đũa cảm xúc là minh chứng cho sự tự chủ và lòng kiên định. Khi đối diện với những hành vi khiêu khích hay tổn thương trong một mối quan hệ, bản năng thường thôi thúc chúng ta đáp trả để lấy lại công bằng, để chứng minh bản thân, hoặc đơn giản là để làm dịu cơn giận. Nhưng người đàn ông Khắc Kỷ hiểu rằng trả đũa cảm xúc không bao giờ mang lại chiến thắng. Nó chỉ kéo bạn vào một vòng xoáy mất kiểm soát, nơi bạn trở thành con rối của chính cảm xúc mình. Thay vì để sự tức giận hay bất an dẫn lối, bạn chọn sự im lặng và bình thản, khẳng định rằng không ai có thể thao túng tâm trí bạn. Hãy hình dung một tình huống quen thuộc. Bạn đang ở một buổi tiệc cùng người phụ nữ bạn hẹn hò, và cô ấy bắt đầu tán tỉnh một người đàn ông khác ngay trước mặt bạn. Nụ cười của cô ấy, ánh mắt lấp lánh hướng về anh ta, như một mũi dao khơi dậy sự ghen tuông. Hoặc cô ấy cố tình im lặng, không trả lời tin nhắn của bạn trong nhiều ngày, khiến bạn cảm thấy bị xem nhẹ. Trong những khoảnh khắc này,
Bản năng có thể thúc đẩy bạn đáp trả. Bạn có thể muốn tán tỉnh một người khác để khiến cô ấy ghen, hoặc gửi một tin nhắn đầy trách móc để đòi lại sự chú ý. Nhưng đây là cái bẫy. Trả đũa cảm xúc, dù có mang lại khoảnh khắc thỏa mãn nhất thời, lại là dấu hiệu của sự yếu đuối. Nó cho thấy bạn đang bị chi phối bởi hành vi của người khác, rằng cô ấy đang nắm quyền kiểm soát. Người đàn ông Khắc Kỷ không rơi vào bẫy ấy. Anh ta hiểu rằng phản ứng cảm xúc là con đường dẫn đến sự phụ thuộc, nơi bạn để người khác định đoạt trạng thái tâm trí của mình. Thay vì đáp trả, anh ta chọn sự thờ ơ đầy ý nghĩa. Nếu cô ấy tán tỉnh người khác, anh ta không lao vào cuộc chiến giành sự chú ý. Anh ta tiếp tục trò chuyện với những người xung quanh, giữ vẻ điềm tĩnh như thể hành vi của cô ấy không hề chạm đến mình. Nếu cô ấy im lặng, anh ta không gửi những tin nhắn đầy cảm xúc để đòi hỏi câu trả lời. Thay vào đó, anh ta tập trung vào cuộc sống của mình, công việc, sở thích hay những người thực sự trân trọng anh ta. Sự thờ ơ này không phải là sự lạnh lùng, mà là sự tự do khỏi sự cần thiết phải chứng minh bản thân. Triết lý Khắc Kỷ dạy rằng chúng ta chỉ kiểm soát được suy nghĩ và hành động của mình, không phải của người khác. Khi bạn trả đũa cảm xúc, bạn đang trao quyền cho người khác định hình cách bạn hành xử. Ngược lại, khi bạn giữ vững sự bình tĩnh, bạn khẳng định rằng bạn là chủ nhân của tâm trí mình. Hành động này phá vỡ kịch bản mà cô ấy mong đợi. Cô ấy có thể hy vọng bạn sẽ tức giận, ghen tuông hoặc cố gắng giành lại sự chú ý. Nhưng khi bạn không làm điều đó, bạn trở thành một bí ẩn. Sự bí ẩn ấy khiến cô ấy tự hỏi, tại sao anh ấy không phản ứng? Điều gì khiến anh ấy mạnh mẽ đến vậy? Và chính sức mạnh ấy là ngọn lửa thu hút sự tôn trọng. Làm thế nào để rèn luyện sự tránh trả đũa cảm xúc? Đầu tiên, hãy nhận thức rằng cảm xúc là những cơn sóng, chúng đến rồi đi, và bạn không bắt buộc phải hành động theo chúng. Khi bạn cảm thấy sự thôi thúc muốn đáp trả, hãy dừng lại, hít thở sâu và tự hỏi, nếu mình phản ứng, điều này có làm tăng giá trị của mình không? Nó có giúp mình tiến gần hơn đến con người mình muốn trở thành không? Nếu câu trả lời là không, hãy chọn sự im lặng. Hãy chuyển hướng năng lượng của bạn vào những việc ý nghĩa, một buổi tập luyện, một dự án cá nhân, hoặc một cuộc trò chuyện với những người bạn đáng tin cậy. Hãy thực hành trong những tình huống nhỏ. Nếu cô ấy đưa ra một bình luận khiêu khích, thay vì đáp trả ngay lập tức, hãy mỉm cười và thay đổi chủ đề. Nếu cô ấy cố tình làm bạn ghen, hãy giữ vẻ điềm tĩnh và tập trung vào việc tận hưởng khoảnh khắc của chính mình. Những hành động này không chỉ giúp bạn vượt qua thử thách, mà còn rèn giũa một tâm trí kiên cường, sẵn sàng đối mặt với bất kỳ áp lực nào trong cuộc sống. Tránh trả đũa cảm xúc là minh chứng cho sức mạnh nội tại. Trong thế giới Khắc Kỷ, đó là con đường dẫn đến sự tự chủ thực sự, nơi bạn không bị cuốn theo những cơn sóng cảm xúc, không bị thao túng bởi hành vi của người khác, và luôn đứng vững với lòng tự trọng. Khi bạn chọn sự bình tĩnh thay vì trả đũa, bạn không chỉ chiến thắng trong mối quan hệ, mà còn khẳng định rằng bạn là người đàn ông không thể bị lay chuyển. Nếu bạn thấy video này hay, hãy đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn nữa nhé. Phần 7. Giao tiếp rõ ràng và kiên định. Trong hành trình rèn luyện bản thân theo triết lý Khắc Kỷ, giao tiếp rõ ràng và kiên định là ngọn đuốc soi sáng con đường dẫn đến sự tôn trọng và trung thực trong các mối quan hệ. Lời nói, khi được sử dụng đúng cách, không chỉ là công cụ truyền đạt mà còn là vũ khí bảo vệ lòng tự trọng và thiết lập ranh giới. Người đàn ông Khắc Kỷ hiểu rằng giao tiếp không phải là nơi để cảm xúc bùng nổ hay sự né tránh ngự trị, mà là không gian để bày tỏ nhu cầu và quan điểm với sự bình tĩnh và tự tin. Khi đối diện với những trò chơi cảm xúc, khả năng giao tiếp rõ ràng và kiên định giúp bạn phá vỡ vòng xoáy của sự hiểu lầm và thao túng, đồng thời khẳng định giá trị của chính mình. Hãy tưởng tượng bạn đang hẹn hò với một người phụ nữ, và gần đây cô ấy bắt đầu có những hành vi khiến bạn bối rối. Cô ấy trở nên xa cách, trả lời tin nhắn một cách hời hợt, hoặc hủy kế hoạch mà không giải thích rõ ràng. Những hành vi này làm bạn cảm thấy bị xem nhẹ, nhưng bạn không chắc liệu có nên lên tiếng hay chỉ im lặng chờ đợi. Đa số đàn ông rơi vào hai thái cực, hoặc họ bùng nổ cảm xúc, trách móc và đòi hỏi câu trả lời, hoặc họ né tránh vấn đề, hy vọng mọi thứ sẽ tự giải quyết. Cả hai cách đều thất bại. Bùng nổ cảm xúc khiến bạn trở nên yếu đuối, còn né tránh chỉ kéo dài sự bất an. Người đàn ông Khắc Kỷ chọn con đường thứ ba, đối diện vấn đề trực tiếp, nhưng với sự điềm tĩnh và kiên định. Giao tiếp rõ ràng và kiên định không phải là sự công kích hay đòi hỏi. Nó là sự bày tỏ trung thực về những gì bạn quan sát, cảm nhận và mong đợi, mà không để cảm xúc lấn át. Ví dụ, nếu cô ấy liên tục xa cách, bạn có thể nói, anh nhận thấy dạo này em ít liên lạc và có vẻ xa cách. Anh không chắc điều gì đang xảy ra, nhưng anh muốn hiểu rõ hơn. Có điều gì chúng ta cần nói rõ không? Lời nói này không mang tính buộc tội, không chứa đựng sự giận dữ hay bất an.
Nó là một lời mời gọi trung thực, mở ra không gian cho sự đối thoại. Bằng cách này, bạn không chỉ giữ vững lòng tự trọng mà còn tạo cơ hội để mối quan hệ phát triển dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau. Triết lý Khắc Kỷ dạy rằng chúng ta chỉ kiểm soát được hành động và thái độ của mình, không phải của người khác. Giao tiếp rõ ràng là cách bạn thực hành quyền kiểm soát ấy. Khi bạn bày tỏ quan điểm một cách bình tĩnh, bạn gửi đi một thông điệp mạnh mẽ: tôi không sợ đối diện với sự thật và tôi mong đợi sự trung thực. Sự kiên định trong lời nói không chỉ giúp bạn giải quyết vấn đề, mà còn khiến người phụ nữ nhìn bạn với ánh mắt khác, ánh mắt của sự tôn trọng. Một người đàn ông dám nói lên nhu cầu của mình, không bị cảm xúc chi phối, là một người đàn ông toát lên sức mạnh và sự cuốn hút. Làm thế nào để rèn luyện giao tiếp rõ ràng và kiên định? Đầu tiên, hãy học cách nhận diện cảm xúc của mình trước khi nói. Khi bạn cảm thấy bất an hay khó chịu vì hành vi của cô ấy, hãy dừng lại và tự hỏi mình đang cảm thấy gì và mình muốn điều gì từ cuộc trò chuyện này. Điều này giúp bạn sắp xếp suy nghĩ và tránh để cảm xúc lấn át. Tiếp theo, hãy luyện tập cách diễn đạt ngắn gọn và trực diện. Thay vì vòng vo hay đổ lỗi, hãy tập trung vào việc bày tỏ quan sát và mong muốn của bạn. Ví dụ, thay vì nói, sao em cứ hủy hẹn hoài vậy? Em không tôn trọng anh à? Hãy thử, anh nhận thấy em hay hủy hẹn vào phút chót và anh muốn chúng ta tôn trọng thời gian của nhau. Em nghĩ sao về việc này? Hãy thực hành trong những tình huống nhỏ. Nếu cô ấy trả lời tin nhắn một cách hời hợt, thay vì im lặng hoặc đáp lại bằng sự khó chịu, bạn có thể nói, anh cảm thấy em dạo này ít hào hứng khi nhắn tin. Nếu có gì không ổn, anh sẵn sàng lắng nghe. Những câu nói như vậy không chỉ mở ra đối thoại mà còn củng cố hình ảnh của bạn như một người đàn ông tự tin và trưởng thành. Qua thời gian, giao tiếp rõ ràng và kiên định sẽ trở thành bản năng, giúp bạn không chỉ trong mối quan hệ mà còn trong mọi khía cạnh của cuộc sống. Giao tiếp rõ ràng và kiên định là nghệ thuật sống trong thế giới khắc kỷ. Nó biến những thử thách thành cơ hội để khẳng định lòng tự trọng và xây dựng những mối quan hệ dựa trên sự trung thực. Khi bạn nói lên sự thật với sự bình tĩnh, bạn không chỉ vượt qua những trò chơi cảm xúc mà còn trở thành người đàn ông mà mọi người kính nể và khao khát được ở bên. Phần 8. Ưu tiên sức khỏe bản thân. Trong hành trình rèn luyện bản thân theo triết lý Khắc Kỷ, việc ưu tiên sức khỏe bản thân là nền tảng cốt lõi, là ngọn lửa thiêng liêng giữ cho tâm hồn và thể xác luôn vững vàng. Người đàn ông Khắc Kỷ hiểu rằng mối quan hệ quan trọng nhất không phải với bất kỳ ai khác, mà là với chính mình. Khi đối diện với những trò chơi cảm xúc hay những mối quan hệ làm lung lay sự bình an, anh ta không để mình bị cuốn vào vòng xoáy của sự phụ thuộc. Thay vào đó, anh ta đặt sức khỏe tinh thần, cảm xúc và thể chất lên hàng đầu, khẳng định rằng không ai dù quan trọng đến đâu đáng để anh ta đánh đổi sự an lạc của tâm hồn. Hãy hình dung bạn đang hẹn hò với một người phụ nữ và mối quan hệ bắt đầu trở nên rối rắm. Một ngày, cô ấy tràn đầy sự quan tâm, khiến bạn cảm thấy mình là trung tâm thế giới của cô ấy. Nhưng ngày hôm sau, cô ấy trở nên lạnh nhạt, trả lời tin nhắn một cách hời hợt, hoặc thậm chí im lặng hoàn toàn. Những tín hiệu lẫn lộn này khiến bạn rơi vào trạng thái bất an. Bạn bắt đầu tự hỏi, mình đã làm gì sai? Làm sao để lấy lại sự chú ý của cô ấy? Trong những khoảnh khắc này, nhiều người đàn ông để mình bị cuốn vào trò chơi cảm xúc. Họ cố gắng thay đổi bản thân, nhắn tin nhiều hơn, hoặc thậm chí hy sinh thời gian và năng lượng để làm hài lòng cô ấy. Nhưng đây là con đường dẫn đến sự kiệt quệ. Người đàn ông Khắc Kỷ không để mình bị mắc kẹt trong vòng xoáy ấy. Anh ta hiểu rằng sức khỏe bản thân tinh thần, cảm xúc và thể chất là tài sản quý giá nhất. Khi một mối quan hệ bắt đầu làm tổn hại đến sự bình an, anh ta dừng lại và tự hỏi, mối quan hệ này đang ảnh hưởng đến mình như thế nào? Nó có đang lấy đi sự tự tin, năng lượng hay niềm vui của mình không? Nếu câu trả lời là có, anh ta không ngần ngại rút lui. Anh ta không xem việc ưu tiên bản thân là ích kỷ, mà là một hành động cần thiết để bảo vệ giá trị của mình. Thay vì chạy theo sự chú ý của cô ấy, anh ta dành thời gian cho những điều nuôi dưỡng tâm hồn, một buổi tập gym, một dự án cá nhân hay một cuộc trò chuyện với những người bạn thực sự trân trọng anh ta. Triết lý Khắc Kỷ dạy rằng hạnh phúc thực sự đến từ bên trong, không phải từ sự công nhận của người khác. Khi bạn ưu tiên sức khỏe bản thân, bạn xây dựng một cuộc sống không phụ thuộc vào bất kỳ ai. Điều này không chỉ giúp bạn vượt qua những trò chơi cảm xúc, mà còn khiến bạn trở nên cuốn hút hơn. Một người đàn ông biết chăm sóc bản thân, biết bảo vệ sự bình an của mình, toát lên sức mạnh và sự tự tin mà không lời nói nào có thể diễn tả. Phụ nữ, dù tinh tế đến đâu, cũng bị thu hút bởi một người đàn ông không để bất kỳ ai làm lung lay giá trị của mình. Làm thế nào để thực hành ưu tiên sức khỏe bản thân? Đầu tiên, hãy dành thời gian để đánh giá trạng thái của bạn. Mỗi tuần, hãy tự hỏi, mình đang cảm thấy thế nào?
những mối quan hệ hay tình huống nào đang làm mình căng thẳng. Nếu một mối quan hệ liên tục khiến bạn bất an hay mệt mỏi, hãy xem đó là dấu hiệu để hành động. Tiếp theo, hãy xây dựng những thói quen nuôi dưỡng sức khỏe, tập thể dục đều đặn, ăn uống lành mạnh, đọc sách hoặc thực hành thiền định. Những hoạt động này không chỉ củng cố thể chất mà còn rèn luyện tâm trí, giúp bạn trở nên kiên cường hơn trước những thử thách. Hãy thực hành trong những tình huống cụ thể. Nếu cô ấy liên tục gửi tín hiệu lẫn lộn, thay vì cố gắng giải mã hành vi của cô ấy, hãy dành thời gian cho bản thân một buổi chạy bộ, một cuốn sách hay hoặc một dự án bạn đam mê. Nếu cô ấy hủy kế hoạch vào phút chót, hãy biến thời gian ấy thành cơ hội để chăm sóc chính mình, thay vì ngồi chờ đợi một lời giải thích. Những hành động này không chỉ giúp bạn lấy lại quyền kiểm soát, mà còn nhắc nhở bạn rằng cuộc sống của bạn có giá trị vượt xa bất kỳ mối quan hệ nào. Ưu tiên sức khỏe bản thân là tuyên ngôn rằng bạn là người đàn ông biết yêu thương chính mình. Trong thế giới khắc kỷ, đó là con đường dẫn đến sự tự do thực sự, tự do khỏi sự phụ thuộc, tự do khỏi những mối quan hệ độc hại và tự do để sống một cuộc đời đáng tự hào. Khi bạn đặt bản thân lên hàng đầu, bạn không chỉ vượt qua những trò chơi cảm xúc mà còn trở thành ngọn lửa soi sáng, thu hút những người thực sự trân trọng giá trị của bạn. Phần 9. Luyện tập sự kiên nhẫn. Trong hành trình rèn luyện bản thân theo triết lý khắc kỷ, sự kiên nhẫn là một viên ngọc quý, là sức mạnh thầm lặng giúp người đàn ông đứng vững trước những thử thách của thời gian và cảm xúc. Trong các mối quan hệ, khi đối diện với những trò chơi tâm lý hay sự bất định, bản năng thường thúc đẩy chúng ta tìm kiếm câu trả lời ngay lập tức, đòi hỏi sự rõ ràng trong khoảnh khắc. Nhưng người đàn ông khắc kỷ hiểu rằng kiên nhẫn không phải là sự chờ đợi thụ động, mà là một hành động chủ động, một sự lựa chọn để giữ vững tâm trí, để cho mọi thứ tự nhiên hé lộ theo thời gian. Khi bạn rèn luyện sự kiên nhẫn, bạn không chỉ vượt qua những bài kiểm tra cảm xúc mà còn trở thành một người đàn ông hiếm có, toát lên sức mạnh của sự tự chủ và bình thản. Hãy hình dung bạn đang hẹn hò với một người phụ nữ và cô ấy bắt đầu có những hành vi khiến bạn bối rối. Một ngày, cô ấy nhắn tin đầy hào hứng, nhưng ngày hôm sau, cô ấy im lặng, không trả lời tin nhắn của bạn trong nhiều giờ, thậm chí nhiều ngày. Hoặc cô ấy hủy kế hoạch vào phút chót, để lại bạn trong trạng thái lấp lửng, không biết điều gì đang xảy ra. Trong những khoảnh khắc này, tâm trí bạn có thể bị cuốn vào sự sốt ruột. Bạn muốn biết ngay lập tức cô ấy đang nghĩ gì, mình có quan trọng với cô ấy không. Đa số đàn ông, khi đối diện với sự bất định này, sẽ phản ứng bằng cách nhắn tin liên tục, hỏi han, hoặc cố gắng ép buộc một câu trả lời. Nhưng đây là cái bẫy. Phản ứng vội vàng là dấu hiệu của sự bất an, và nó trao quyền kiểm soát cho người khác. Người đàn ông khắc kỷ chọn con đường của sự kiên nhẫn. Anh ta hiểu rằng không phải mọi câu hỏi đều cần câu trả lời ngay lập tức, và không phải mọi sự im lặng đều mang ý nghĩa tiêu cực. Khi cô ấy không trả lời tin nhắn, anh ta không vội vàng gửi thêm một tin nhắn khác. Thay vào đó, anh ta đặt điện thoại xuống, tập trung vào công việc, sở thích hay những người bạn xung quanh. Khi cô ấy hủy kế hoạch, anh ta không để sự thất vọng chi phối. Anh ta mỉm cười, biến thời gian ấy thành cơ hội để chăm sóc bản thân và chờ đợi cô ấy tự quay lại khi sẵn sàng. Sự kiên nhẫn này không phải là sự yếu đuối, mà là sức mạnh của một tâm trí không bị lay chuyển bởi sự bất định. Triết lý khắc kỷ dạy rằng chúng ta chỉ kiểm soát được hành động và thái độ của mình, không phải của người khác. Sự kiên nhẫn là cách bạn thực hành quyền kiểm soát ấy. Khi bạn chờ đợi mà không sốt ruột, bạn gửi đi một thông điệp mạnh mẽ: tôi không cần sự công nhận tức thời để cảm thấy giá trị. Tôi tin tưởng vào bản thân và vào thời gian. Hành động này phá vỡ kịch bản mà cô ấy có thể mong đợi. Cô ấy có thể thử thách bạn bằng cách im lặng hoặc xa cách, hy vọng bạn sẽ chạy theo để tìm kiếm sự chú ý. Nhưng khi bạn không làm điều đó, bạn trở thành một bí ẩn. Sự kiên nhẫn của bạn khiến cô ấy tự hỏi, tại sao anh ấy không vội vàng? Điều gì khiến anh ấy tự tin đến vậy? Và chính sự tự tin ấy là ngọn lửa thu hút sự tôn trọng và khao khát. Làm thế nào để rèn luyện sự kiên nhẫn? Đầu tiên, hãy nhận thức rằng sự bất định là một phần tự nhiên của cuộc sống và các mối quan hệ. Không phải mọi thứ đều cần được giải quyết ngay lập tức. Khi bạn cảm thấy sự thôi thúc muốn phản ứng, hãy dừng lại, hít thở sâu và tự nhắc nhở, thời gian sẽ làm rõ mọi thứ. Tôi không cần phải ép buộc câu trả lời. Tiếp theo, hãy xây dựng thói quen tập trung vào những gì bạn kiểm soát được. Thay vì ngồi chờ tin nhắn, hãy dành thời gian cho những hoạt động ý nghĩa, một buổi tập luyện, một cuốn sách hoặc một dự án cá nhân. Những hành động này không chỉ giúp bạn giữ vững tâm trí mà còn củng cố lòng tự trọng. Hãy thực hành trong những tình huống nhỏ. Nếu cô ấy chậm trả lời tin nhắn, hãy chờ đợi mà không gửi thêm tin nhắn. Nếu cô ấy hủy kế hoạch, hãy mỉm cười và sử dụng thời gian ấy để làm điều gì đó cho chính mình.
Mỗi lần bạn vượt qua được cám dỗ phản ứng vội vàng, bạn đang rèn giũa một tâm trí kiên cường hơn. Qua thời gian, sự kiên nhẫn sẽ trở thành bản năng, giúp bạn không chỉ trong mối quan hệ mà còn trong mọi khía cạnh của cuộc sống. Luyện tập sự kiên nhẫn là nghệ thuật sống trong thế giới khắc kỷ. Nó biến những thử thách thành cơ hội để khẳng định sự tự chủ và lòng tự trọng. Khi bạn chờ đợi với sự bình thản, bạn không chỉ vượt qua những trò chơi cảm xúc, mà còn trở thành người đàn ông mà mọi người kính nể, một ngọn núi sừng sững không bao giờ bị lay chuyển. Phần 10. Biết khi nào nên rời đi. Trong hành trình rèn luyện bản thân theo triết lý khắc kỷ, biết khi nào nên rời đi là đỉnh cao của sự tự chủ, là tuyên ngôn mạnh mẽ nhất về lòng tự trọng và giá trị bản thân. Trong các mối quan hệ, khi đối diện với những trò chơi cảm xúc, sự thiếu tôn trọng hay những hành vi làm tổn hại đến sự bình an, người đàn ông khắc kỷ không bám víu vào những gì không xứng đáng. Anh ta hiểu rằng sức mạnh thực sự nằm ở khả năng bước đi với sự bình thản, không chút oán hận hay drama, khẳng định rằng không ai dù quan trọng đến đâu có thể khiến anh ta đánh đổi phẩm giá của mình. Biết khi nào nên rời đi không chỉ là một chiến lược, mà là một nghệ thuật sống, là cách bạn tuyên bố với thế giới rằng bạn là chủ nhân của cuộc đời mình. Hãy hình dung bạn đang hẹn hò với một người phụ nữ và mối quan hệ đã kéo dài được vài tháng. Ban đầu, mọi thứ có vẻ tươi sáng, nhưng dần dần, bạn nhận ra những dấu hiệu đáng lo ngại. Cô ấy liên tục hủy kế hoạch vào phút chót mà không giải thích, nhắn tin với người khác một cách mờ ám, hoặc thậm chí thẳng thừng thiếu tôn trọng thời gian và cảm xúc của bạn. Mỗi lần bạn cố gắng nói chuyện, cô ấy lảng tránh hoặc đổ lỗi ngược lại, khiến bạn cảm thấy mình đang đi trên một con đường không lối thoát. Trong những khoảnh khắc này, tâm trí bạn có thể bị giằng xé. Một phần của bạn muốn níu giữ, hy vọng mọi thứ sẽ thay đổi, hoặc sợ rằng rời đi đồng nghĩa với việc thừa nhận thất bại. Đa số đàn ông, khi đối diện với tình huống này, bám víu vào mối quan hệ, cố gắng sửa chữa hoặc làm hài lòng cô ấy, dù điều đó có nghĩa là hy sinh lòng tự trọng. Người đàn ông khắc kỷ không rơi vào cái bẫy ấy. Anh ta hiểu rằng không phải mọi mối quan hệ đều đáng để cứu vãn, và không phải mọi người đều xứng đáng có một vị trí trong cuộc sống của anh ta. Khi một mối quan hệ trở thành nguồn gốc của sự căng thẳng, bất an hay thiếu tôn trọng, anh ta dừng lại và tự hỏi, mối quan hệ này có đang tôn vinh giá trị của mình không? Nó có giúp mình trở thành phiên bản tốt nhất của bản thân không? Nếu câu trả lời là không, anh ta không ngần ngại bước đi. Rời đi, trong triết lý khắc kỷ, không phải là sự bỏ cuộc, mà là sự lựa chọn chủ động để bảo vệ sự bình an và phẩm giá của mình. Rời đi không có nghĩa là bạn phải làm điều đó với sự giận dữ hay drama. Người đàn ông khắc kỷ bước đi với sự bình tĩnh và tự tin, như một vị tướng rời chiến trường khi biết rằng trận chiến không còn ý nghĩa. Ví dụ, nếu cô ấy liên tục thiếu tôn trọng, bạn có thể nói, anh nhận thấy chúng ta không còn cùng hướng đi. Anh tôn trọng em, nhưng anh không muốn tiếp tục một mối quan hệ thiếu sự trân trọng lẫn nhau. Chúc em mọi điều tốt đẹp. Lời nói ấy không mang tính công kích, không chứa đựng sự oán giận. Nó là một tuyên ngôn rõ ràng, xuất phát từ sức mạnh nội tại. Sau đó, bạn rời đi không gửi tin nhắn theo dõi, không kiểm tra mạng xã hội của cô ấy, mà tập trung hoàn toàn vào cuộc sống của mình. Triết lý khắc kỷ dạy rằng chúng ta chỉ kiểm soát được hành động và thái độ của mình, không phải của người khác. Biết khi nào nên rời đi là cách bạn thực hành quyền kiểm soát ấy. Khi bạn bước đi, bạn gửi đi một thông điệp mạnh mẽ, tôi không cần sự công nhận của bất kỳ ai để cảm thấy giá trị. Tôi biết mình xứng đáng với điều gì, và tôi sẽ không chấp nhận điều gì kém hơn. Hành động này không chỉ bảo vệ tâm hồn bạn khỏi những mối quan hệ độc hại, mà còn khiến bạn trở nên cuốn hút hơn. Một người đàn ông sẵn sàng rời đi, không vì sợ hãi hay bất an, mà vì lòng tự trọng, là một người đàn ông hiếm có, toát lên sức mạnh không thể cưỡng lại. Điều đáng chú ý là, khi bạn rời đi với sự tự tin, bạn thường đảo ngược tình thế. Cô ấy có thể bắt đầu chạy theo bạn, nhận ra rằng cô ấy đã đánh mất một người đàn ông có giá trị. Nhưng người đàn ông khắc kỷ không rời đi như một chiến thuật để thao túng. Anh ta rời đi vì anh ta thực sự tin rằng cuộc sống của mình quý giá hơn bất kỳ mối quan hệ nào không mang lại sự tôn trọng. Nếu cô ấy quay lại, anh ta sẽ xem xét với sự tỉnh táo, không để cảm xúc lấn át. Nếu cô ấy không quay lại, anh ta không hối tiếc, bởi anh ta đã chọn con đường của phẩm giá. Làm thế nào để rèn luyện khả năng biết khi nào nên rời đi? Đầu tiên, hãy xác định rõ những giá trị cốt lõi của bạn: sự tôn trọng, trung thực hay sự nhất quán. Khi một mối quan hệ vi phạm những giá trị này, hãy xem đó là dấu hiệu để hành động. Tiếp theo, hãy xây dựng một cuộc sống phong phú, nơi bạn không phụ thuộc vào bất kỳ ai để cảm thấy hạnh phúc. Dành thời gian cho sự nghiệp, sức khỏe và những mối quan hệ bạn bè đáng tin cậy. Khi bạn có một cuộc sống đầy đủ, việc rời đi trở nên dễ dàng hơn,
bởi bạn biết rằng bạn không mất đi tất cả, bạn chỉ đang làm chỗ cho những điều tốt đẹp hơn. Hãy thực hành trong những tình huống nhỏ. Nếu cô ấy liên tục thiếu tôn trọng thời gian của bạn, hãy thử rút lui một cách nhẹ nhàng, không trả lời ngay lập tức, tập trung vào bản thân và xem phản ứng của cô ấy. Nếu hành vi thiếu tôn trọng tiếp diễn, hãy sẵn sàng nói lời tạm biệt. Mỗi lần bạn đặt ranh giới và rời đi khi cần thiết, bạn đang rèn giũa một tâm trí kiên cường, sẵn sàng đối mặt với bất kỳ thử thách nào. Biết khi nào nên rời đi là nghệ thuật sống trong thế giới khắc kỷ. Nó là minh chứng cho sức mạnh nội tại, cho lòng tự trọng không thể lay chuyển và cho khả năng sống một cuộc đời đúng với giá trị của mình. Khi bạn bước đi với sự bình thản, bạn không chỉ vượt qua những trò chơi cảm xúc mà còn trở thành ngọn núi sừng sững, nơi mọi thử thách đều phải cúi đầu. Trong sự rời đi ấy, bạn tìm thấy tự do để yêu thương chính mình, để xây dựng một cuộc sống đáng tự hào và để chào đón những mối quan hệ thực sự tôn vinh giá trị của bạn. 10 chiến lược khắc kỷ này không chỉ giúp bạn vượt qua những trò chơi cảm xúc mà còn dẫn bạn đến một cuộc sống đầy ý nghĩa, nơi bạn làm chủ tâm trí và lòng tự trọng. Đây không phải là thao túng, mà là hành trình trở thành phiên bản mạnh mẽ nhất của chính mình, một người đàn ông sống với mục đích và sức hút tự nhiên. Hãy áp dụng những nguyên tắc này, rèn luyện mỗi ngày và chứng kiến sự thay đổi trong bạn. Bạn nghĩ chiến lược nào hữu ích nhất? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận để cùng xây dựng cộng đồng những người đàn ông bản lĩnh. Đừng quên đăng ký kênh Bản lĩnh khắc kỷ và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Cùng nhau, chúng ta chinh phục mọi thử thách.